tạp vụ về quầy mát có việc cần xin nhắc lại. Mời nhân viên tạp vụ về quầy mát có việc cần. Xin cảm ơn. Tất cả chương trình khuyến mãi của Co-op Max được áp dụng đồng thời tại Co-op Extra. Quý khách vui lòng liên hệ quầy dịch vụ khách hàng để biết thêm thông tin chi tiết. Co-op Extra sẽ giúp quý khách có những trải nghiệm mua sắm hoặc thú vị. Vào 18 giờ ngày 17 tháng 5 năm 2017, kính mời quý khách hàng tham gia buổi lễ cắt bánh kem và rút thăm trúng thưởng xe Black cùng Co-op Extra tham gia chương trình ca nhạc hấp dẫn với các ca sĩ nổi tiếng và các